let's us together asking for Tisarana and Panchasila, the precept. Trước khi bắt đầu, chúng ta hãy xin quy y Tam Bảo và ngũ giới với Ngài Thiền Sư. Bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau đọc. Okasa ahang bante samsara vata dukhato mochana thaya tisaranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante dutiyampi okasa ahang bhante sangsara vata dukhato mojana thaya tisaranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vata dukhato mojana thaya tisaranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante Yamahang vadami dang vadita ama bhante Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhang saranang gacchami dhammang saranang gacchami sanghang saranang gacchami Buddham saranam gacchami, dhammam saranam gacchami, sangham saranam gacchami, dutiyampi buddham saranam gacchami, dutiyampi dhammam saranam gacchami, dutiyampi sangham saranam gacchami, tatiyampi buddham saranam gacchami, tatiyampi dhammam saranam gacchami, tatiyampi sangham saranam gacchami. Saranagamanam paribhunam Ama bhante panati pata veramani sikkhapadang samadhiyami adina dana veramani sikkhapadang samadhiyami kamesu miccācara veramani sikkhapadang samadhiyami musawada veramani sikkhapadang samadhiyami surameraya
Macha Pamadatana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami. Abhamadina Sambadhita. Ama Bhante. Sadhu, sadhu, sadhu. Today on November 27, 2022, I am going to continue the subject of last month's Dhamma talk on effort, Vïriya, mindfulness, Sati, and concentration, Samādhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. Hôm nay ngày 27 tháng 11 năm 2022, Sư sẽ tiếp tục đề tài bài pháp thoại tháng trước, nói về tinh tấn, Vïriya, niệm, Sati và định, Samādhi, dựa trên các bài giảng của Mahasi Sayadaw. I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. Sư cũng xin chia sẻ thêm 3 điều đáng ghi nhận của Ngài Mahasi Sayadaw mà Sư nghĩ sẽ giúp ích cho sự thực tập của quý thiền sinh. Number 1, the 8 objects of Samvega spiritual agency are birth, jati, aging, jara, illness, vyādi, death, marana. Next, there are the sufferings in the lower realms, abhaya, dukkha, suffering in past lives, atite, vata, mulaka, dukkha, suffering in future lives, anagati, vata, mulaka, dukkha, suffering in the search for food, ahara pariyesada, dukkha. After contemplating on these 8, Samvega spiritual agency must arise. Thứ nhất, 8 đề mục của Samvega, cảm giác cấp bách là sanh, jati, già, chara, bệnh, vyādi, chết, marana, đau khổ trong các cõi thấp, apaya dukkha, đau khổ trong tiền kiếp, atite, vata mulaka dukkha, đau khổ trong các kiếp tới, anagate, vata mulaka dukkha, đau khổ phải đi kiếm miếng ăn, ahara, pariyesana dukkha. Sau khi quán về 8 đề mục này, Samvega, cảm giác cấp bách sẽ sanh khởi. Number 2, in the beginning of practice, one has to make a little bit of effort. During the later part, the practice goes on by its own momentum. It is very good, very balanced. When the faculties are balanced, one should not do anything, but just observe regularly as usual. If one makes more effort, one's meditation will be ruined. Thứ hai, khi mới bắt đầu hành thiền, ta phải có một ít cố gắng. Về sau, việc luyện tập diễn ra theo đà của chính nó. Điều này rất tốt, rất cân bằng. Khi các căn được cân bằng, ta không nên làm gì cả, mà chỉ cần quan sát thường xuyên như bình thường. Nếu ta nỗ lực nhiều hơn, việc thiền tập của ta sẽ bị hủy hoại. Number 3, one must search for everything, lead by the search for nutrition. In every existence, one must search for food. In the present human existence, since the time of birth,
Our parents feed us with milk. If there was no one to feed us, we would die. When we are older, we have to search and feed ourselves. Some have difficulties in searching for food. They have to make effort to search in forests, in mountains, facing snakes and scorpions at the risk of their lives. Is it not only in this existence? If one reflects that one has to search in this way in every existence, it is quite frightful. Điều thứ ba, ta phải tìm kiếm mọi thứ, bắt đầu bằng việc tìm kiếm miếng ăn. Trong mọi kiếp sống, ta phải tìm kiếm miếng ăn. Trong kiếp người hiện tại, từ lúc sanh ra, cha mẹ ta đã nuôi ta bằng sữa. Nếu không có ai cho chúng ta ăn, chúng ta sẽ chết. Khi chúng ta lớn hơn, chúng ta phải tự tìm kiếm và nuôi sống bản thân. Một số người gặp khó khăn trong việc tìm kiếm miếng ăn. Họ phải nỗ lực kiếm miếng ăn trong rừng, núi, đối mặt với rắn và bọ cạp nguy hiểm đến tính mạng. Phải chăng chỉ tồn tại trong kiếp này? Nếu ta suy nghĩ kỹ, ta thấy mình phải tìm kiếm như vậy trong mọi kiếp. Điều này thật đáng sợ. What are the 8 objects of Samvega spiritual agency? The 8 objects of Samvega spiritual agency are birth, jati, aging, jara, illness, vyadi, death, marana. Next, there are the sufferings in the lower realms, abhaya dukkha, suffering in the past lives, adide vada mulaka dukkha, suffering in future lives, anagati vada mulaka dukkha, suffering in the search for food, ahara priyesana dukkha. After contemplating on these 8, Samvega spiritual agency must arise. 8 đề mục của Samvega, cảm giác cấp bách là gì? 8 đề mục của Samvega cảm giác cấp bách là sanh, chati, già, jara, bệnh, vyadhi, chết, marana, đau khổ trong các cõi thấp, apaya dukkha, đau khổ trong tiền kiếp, atite vatamulaka dukkha, đau khổ trong các kiếp tới, anagate vatamulaka dukkha, đau khổ đi kiếm ăn, ahara pariyesana dukkha. Sau khi quán về 8 đề mục này, Samvega, cảm giác cấp bách sẽ sanh khởi. How does Samvega arise for people who are reflecting on birth, jati? How do people who are experiencing the suffering of rebirth, patisandhi, have the chance to practice meditation or have the chance to listen to the Dhamma? We must reflect that when we are free from the suffering of birth, when the causes are favorable, we must practice meditation. At this time, the mind becomes a bit energized. One can gain happiness. Làm sao mà Samvega sanh khởi cho những ai quán tưởng về sanh, chati? Khi ta ở trong bụng mẹ, patisandhi, làm sao ta có cơ hội hành thiền hoặc có cơ hội nghe Pháp? Chúng ta phải suy gẫm rằng khi ta đang không phải nằm trong bụng mẹ, khi có điều kiện tiện lợi, ta phải hành thiền. Suy ngẫm về sanh, Samvega sanh khởi, nên tâm phấn khởi lên và ta sẵn sàng hành thiền. How does Samvega arise for people who are reflecting on aging, jara?
When some people become old, they cannot walk as they want to, and they cannot eat as they want to, and suffer. They cannot practice meditation. If we compare ourselves with these people, if we reflect that because we are not yet tortured by old age jara, we have the chance to practice meditation, which is extremely good. The mind can become glad. Làm sao mà Samvega sanh khởi cho những ai quán tưởng về già? Chara. Khi người ta già nua, người ta không đi đứng như mong muốn. Người ta không ăn được như ý muốn, nên người ta đau khổ. Nếu ta so sánh mình với những người này, nếu ta suy ngẫm rằng vì ta chưa bị hành hạ bởi già Chara, nên ta có cơ hội hành thiền. Suy ngẫm về già Samvega sanh khởi, nên tâm phấn khởi lên và ta sẵn sàng hành thiền. How does Samvega arise for people who are reflecting on illness, Vyadi? Illness is the most obvious for people who are sick and unhealthy. When unpleasant feelings from disease are extremely strong, one cannot live comfortably and cannot practice meditation. This is not only for people who are unhealthy, but also how can the people who are related to them and who must take care of them be able to practice meditation? If we reflect that we ourselves are healthy and the people related to us are also healthy, so we have the chance to practice meditation. The mind can become glad. Làm sao mà Samvega sanh khởi cho những ai quán tưởng về bệnh? Vyadi. Bệnh tật thì rất rõ ràng đối với những người đang bị ốm đau và không khỏe. Khi cảm giác khó chịu do bệnh tật gây ra trở nên quá mạnh, ta không thể sống thoải mái và không thể hành thiền được. Hơn nữa, làm sao những người của họ và những người phải chăm sóc họ có thể hành thiền được? Nếu ta suy ngẫm rằng chính chúng ta phải có sức khỏe và những người thân của ta cũng được khỏe, do đó ta mới có cơ hội hành thiền. Suy ngẫm về bệnh, Samvega sanh khởi, nên tâm phấn khởi lên và ta sẵn sàng hành thiền. How does Samvega arise for people who are reflecting on death, Marana dukkha? People who are about to die cannot practice meditation. Although you yourself have not yet died, if a person related to you is dying, you cannot practice meditation. If you reflect on the fact that you are practicing meditation to be free from these sufferings, it is a cause for happiness. Làm sao mà Samvega sanh khởi cho những ai quán tưởng về chết, Marana? Marana dukkha. Những người gần chết không hành thiền được. Mặc dù chính bản thân ta chưa chết, nhưng nếu một người liên quan đến ta sắp chết, ta không thể hành thiền được. Nếu ta suy ngẫm về điều này, rằng ta đang hành thiền để thoát khỏi những đau khổ này, suy ngẫm về chết, Samvega sanh khởi, nên tâm phấn khởi lên và ta sẵn sàng hành thiền. How does Samvega arise for people who are reflecting on the sufferings of the lower realms, abhaya dukkha? Abhaya dukkha, this is worse for people who have been reborn in the lower realms. How can people who have been reborn in the higher realms
people who have been reborn as hungry ghosts and people who have been reborn as animals get the chance to practice meditation. It is very frightful to be reborn in these realms because we are free from these four lower realms. When we reflect that we have gained a good opportunity during a good time, we are developing the Dhamma of good people, which is the cause for attaining birth, fruition, and nirvana. We are very glad. This is cause for happiness. Làm sao mà Samvega sanh khởi cho những ai quán tưởng về sự đau khổ của cảnh giới thấp Apaya Dukkha? Apaya Dukkha, điều này còn tồi tệ hơn đối với những người bị tái sanh vào các cõi thấp. Làm sao những người bị tái sanh vào các cõi địa ngục, ngạ quỷ, súc sanh có thể có cơ hội hành thiền? Thật là đáng sợ khi bị tái sanh trong những cõi này. Bởi vì hiện nay chúng ta đang thoát khỏi 4 cõi thấp này. Khi chúng ta suy ngẫm thấy rằng chúng ta đang có cơ hội tốt, đang phát triển giáo pháp cao thượng, nhờ đó đạt được con đường quả vị và niết bàn, chúng ta rất vui mừng. Suy ngẫm về sự đau khổ ở cảnh giới thấp Samvega sanh khởi, nên tâm phấn khởi lên và ta sẵn sàng hành thiền. How does Samvega arise for people who are reflecting on the suffering of past lives? Adide Vadamulaka Dukkha. Adide Vadamulaka Dukkha. In previous existences, one has experienced various kinds of sansaric sufferings because we cannot see one's previous existences. One will also experience torture by others. One will also suffer greatly from pain after getting sick. One will also suffer from not being fulfilled with many things. If one has the supernormal power of seeing past existences, Puvinivasa Avenya, one knows everything about one's previous existences. If one reflects on the sufferings that one has experienced in countless existences in the past, it is extremely frightful. If one contemplates that one is practicing now so as to be liberated from these sufferings, it is a cause for gladdening the mind. Làm sao mà Samvega sanh khởi cho những ai quán tưởng về sự đau khổ của tiền kiếp? Atite Vatamulaka Dukkha. Atite Vatamulaka Dukkha. Trong những kiếp trước, chúng ta đã phải chịu nhiều loại khổ đau của kiếp luân hồi. Dù ta không nhớ được các kiếp trước của mình, nhưng chắc chắn ta đã bị làm đau khổ bởi kẻ khác. Ta cũng sẽ đau khổ rất nhiều khi lâm bệnh. Ta cũng sẽ đau khổ khi không làm được nhiều điều mình muốn. Nếu ta có thần thông để thấy được các kiếp trước, Pubbē Nivāsa Abhiññā, ta sẽ biết tất cả về các kiếp trước của ta. Nếu ta suy ngẫm về những đau khổ ta đã bị trong vô số tiền kiếp, ta thấy khiếp sợ. Nếu ta suy ngẫm rằng ta đang hành thiền trong lúc này để được giải thoát các đau khổ đó, tâm ta trở nên hoan hỷ. Suy ngẫm về sự đau khổ của tiền kiếp, Samvega sanh khởi, nên tâm phấn khởi lên và ta sẵn sàng hành thiền. How does Samvega arise for people who are reflecting on the suffering of future lives?
Anagati Vatamulaka Dukkha. Anagati Vatamulaka Dukkha. This is very important because the past is gone. It does not matter anymore. One has to experience future events for oneself. If one reflects on the present existence, it is not important that one was unwell in the past. It is important if one feels well now, tomorrow, or at a future time. In future existences, just like in previous existences, if one is reborn in the four lower realms, one can experience sufferings after being reborn in the poor human realms. One can experience the sufferings of human beings. Làm sao mà Samvega sanh khởi cho những ai quán tưởng về sự đau khổ của kiếp vị lai? Anagate Vatamulaka Dukkha. Anagate Vatamulaka Dukkha. Điều này rất quan trọng, bởi vì khi quá khứ đã qua, nên không còn quan trọng nữa. Ta phải tự mình trải nghiệm những sự việc sắp xảy ra. Nếu ta suy ngẫm về kiếp hiện tại, chuyện không tốt trong quá khứ của ta không quan trọng. Điều quan trọng là ta thấy không tốt bây giờ, ngày mai hoặc trong tương lai. Trong những kiếp tương lai, cũng giống như những kiếp trước, nếu tái sanh vào 4 cõi thấp, ta phải chịu nhiều đau khổ. Hoặc khi tái sanh vào cõi người nhưng nghèo khổ, ta phải chịu những đau khổ của kiếp người nghèo khó. These sufferings do not last only for one existence. If one does not attain birth and fruition knowledges in the present existence because of practicing meditation, one will have many future existences in samsara. Thus, if one reflects on that in future existences, an uncountable amount of sufferings can arise. Practicing meditation in the present time is a great opportunity. If one becomes fulfilled with special dharma from practicing, that existences can no longer arise. Therefore, the mind becomes energized and glad. Therefore, please reflect on the future sufferings that will arise depending on sansaric suffering. Những đau khổ này không phải chỉ xảy ra trong một kiếp. Nếu ta không đạt đạo và quả trong kiếp này nhờ hành thiền, ta sẽ còn nhiều kiếp vị lai trong samsara. Do đó, nếu ta suy ngẫm về những đau khổ của kiếp vị lai thì thấy rằng vô số đau khổ có thể xảy ra. Vì vậy, hành thiền ngay bây giờ là một cơ hội rất tốt. Nếu ta chứng đắc giáo pháp đặc biệt qua pháp hành, thì các kiếp xấu không còn đến với ta nữa. Suy ngẫm như vậy, tâm ta trở nên phấn khởi và hoan hỷ. Do đó, mong quý thiền sinh hãy suy ngẫm về những đau khổ sẽ xảy ra vì những đau khổ của luân hồi. How does samvega arise for people who are reflecting on the suffering of searching for food? Ahara priyesana dukkha. Ahara priyesana dukkha. The suffering of searching for sustenance. This is also important. One must search for everything, lead by the search for nutrition. In every existence, one must search for food.
In the present human existence, since the time of birth, our parents feed us with milk. If there was no one to feed us, we would die. When we are older, we have to search and feed ourselves. Some people have to suffer when searching for food. They have to make effort to search in forests and mountains, facing snakes and scorpions at the risk of their lives. It is not only in this present. If one reflects that one has to search in this way in every existence, it is quite frightful. Làm sao mà Samvega sanh khởi cho những ai quán tưởng về sự đau khổ của sự kiếm miếng ăn, ahara pariyesana dukkha. Ahara pariyesana dukkha, sự đau khổ khi phải kiếm miếng ăn. Điều này cũng rất quan trọng. Ta phải tìm kiếm mọi thứ, bắt đầu bằng việc tìm kiếm miếng ăn. Trong mọi kiếp sống, ta phải tìm kiếm miếng ăn. Trong kiếp người hiện nay, từ lúc sinh ra, cha mẹ ta đã nuôi ta bằng sữa. Nếu không có ai cho chúng ta ăn, chúng ta sẽ chết. Khi chúng ta lớn hơn, chúng ta phải tự kiếm miếng ăn và nuôi sống bản thân. Một số người gặp khó khăn trong việc tìm kiếm miếng ăn. Họ phải nỗ lực kiếm miếng ăn trong rừng, núi, đối mặt với rắn và bọ cạp, nguy hiểm đến tính mạng. Phải chăng chỉ tồn tại trong một kiếp này? Nếu ta suy nghĩ kỹ, ta thấy mình phải tìm kiếm như vậy trong mọi kiếp. Điều này thật đáng sợ. People are able to store up their food, but animals cannot gather food. They have to search for more and more new food every day. Some cannot eat and starve. They suffer a great deal. It is pitiable. This pitiable state can happen to oneself as well. It is quite frightful if one reflects that it is the best to practice meditation so as to be free from this great suffering of the frightful search for food. It is extremely encouraging for one to practice meditation now. Therefore, one must reflect on these 8 objects of Samvega. If one can reflect on them a lot, it is very good. Con người có thể dự trữ thực phẩm cho họ, nhưng nhiều súc vật không làm được như vậy. Chúng phải tìm thêm thức ăn mới mỗi ngày. Số lớn không tìm được thức ăn phải chịu đói. Chúng phải chịu nhiều đau khổ thật đáng thương. Cảnh đáng thương này có thể xảy ra cho chính chúng ta. Điều này thật đáng sợ. Nếu chúng ta suy ngẫm là cách hay nhất là hành thiền để thoát khỏi sự đau khổ to lớn, phải kiếm miếng ăn. Đây là một khích lệ lớn để ta hành thiền ngay bây giờ. Do đó, ta phải suy ngẫm đến 8 đối tượng của Samvega. Nếu ta suy ngẫm thật nhiều về chúng thì rất tốt. What is another method to gladden one's mind besides arousing Samvega? Another method of gladdening the mind is if one also reflects on the virtues of the Buddha, one can gladden the mind. Thus, the dhammas that can arouse piti sambojjhanga are reflect on the triple gem, the qualities of morality and generosity. I have already discussed this before. If piti arises, the mind becomes energized.
If one encourages the mind in this way, the mind becomes glad and concentration can rise. Có cách nào khác làm tâm hoan hỷ ngoài việc khơi dậy samvega? Một phương pháp khác để làm tâm hoan hỷ là nếu ta suy ngẫm về các phẩm tính của Đức Phật, tâm ta có thể làm tâm hoan hỷ. Vì vậy, các pháp có thể khơi dậy Titi Sambojjhanga là hễ quán chiếu về tam bảo, những phẩm chất của giới đức và sự bố thí. Sư đã thảo luận về điều này trước đây. Nếu piti phát sanh, tâm có nhiều sinh lực. Nếu ai đó khuyến khích tâm bằng cách này, tâm trở nên hoan hỷ và sự định tâm có thể phát sanh. What is the benefit of balancing the faculties in meditation? When faculties are balanced, observe as usual. Direct the mind towards that. Sometimes for meditators, all the faculties are balanced without anything being deficient or in excess. The example of horse cart is given. Good horses have an even stance. They are not slower than any other horses. They are not faster than any other horses. Their strides are even. At this time, the driver of the car does not have anything to do. It is also not necessary to whip the horse with the goad so that the horse moves. It is also not necessary to rein it in. If one does any of these actions, the horse stride will be disrupted. During this time, the driver of the cart just needs to proceed calmly. Lợi ích của sự quân bình các căn trong khi thiền là gì? Ngài Mahasi có viết câu kệ: khi các căn quân bình, hãy quan sát như lúc bình thường, hướng tâm về điều đó. Đôi khi, với một số hành giả, các căn đều được cân bằng, mà không có căn nào bị thiếu hoặc thừa. Hãy xem ví dụ về một cỗ xe ngựa kéo. Ngựa tốt phải có tốc độ đồng đều. Chúng không chậm hơn hoặc nhanh hơn các con ngựa kia. Những bước tiến của chúng cùng đều với nhau. Trong lúc này, nài ngựa không cần phải làm gì cả. Không phải dùng roi để quất ngựa để thúc chúng, cũng như không cần thiết để kềm chúng lại. Nếu không, bước tiến của các con ngựa sẽ bị gián đoạn. Lúc này, người nài ngựa chỉ cần bình tĩnh mà tiến hành như bình thường. It is like this. When the observation is smooth, it is as though one is simply sitting. Actually, the mindfulness is going on by itself. It is very good. Only when one reaches this stage does one know this. If one has not yet reached this stage, then one cannot know it. One also cannot imagine it. The objects also appear by themselves. The noting mind also knows them by itself. After noting the arising objects, another object arises again by itself. And the noting mind also knows that object by itself. Nó là như thế này. Khi sự quan sát suôn sẻ, nó giống như thể người ta chỉ đơn giản là ngồi. Thực ra, chánh niệm tự diễn ra điều đó rất tốt.
Chỉ khi ta đạt đến giai đoạn này, ta mới hiểu được điều này. Nếu chưa đạt đến giai đoạn này thì ta không thể hiểu được. Ta cũng không thể tưởng tượng ra nó được. Các đối tượng cũng tự nó xuất hiện, và tâm ghi nhận cũng tự nó biết chúng. Sau khi ghi nhận một đối tượng phát sinh xong, một đối tượng khác tự nó phát sinh, và tâm ghi nhận cũng tự nó biết đối tượng đó. In the beginning of practice, one has to make a little bit of effort during the later part. The practice goes on by its own momentum. It is very good, very balanced. When the faculties are balanced, one should not do anything but just observe regularly as usual. If one makes more effort, one's meditation will be ruined. Khi mới bắt đầu hành thiền, ta phải có một ít cố gắng. Về sau, việc luyện tập diễn ra theo đà của chính nó. Điều này rất tốt. Nó rất cân bằng. Khi các căn đã cân bằng, ta không nên làm gì cả, mà chỉ cần quan sát thường xuyên như bình thường. Nếu ta nỗ lực nhiều hơn, việc thiền tập của ta sẽ bị hủy hoại. What is the meaning of direct the mind towards that? This means that one should incline the mind to practice so that conscious concentration arises. Practice after inclining the mind so that Samādhi Sambhojjhanga arises. Ý nghĩa của câu hướng tâm trí về điều đó là gì? Điều này có nghĩa là ta nên hướng tâm đến sự thực hành để phát sinh tâm định. Thực hành sau khi hướng tâm để Samādhi Sambhojjhanga phát sinh. Why do we need a white people with scattered minds? A white scattered people associate with calm people reflect on jhana vimukha. Do not associate with people with scattered minds who do not have concentration. Do not associate with such people as teachers and friends. In particular, it is not good if one mixes with such people during meditation. One must avoid them as much as possible. If one associates with such people, one will not practice meditation thoroughly, just like them. And one's meditation will also be destroyed. Therefore, avoid scattered people. Tại sao chúng ta cần tránh những người có tâm phân tán? Có câu tránh những người có tâm phân tán, kết hợp với những người điềm tĩnh, suy ngẫm về jhana vimukha. Không kết giao với những người có tâm phân tán, không có định tâm. Không kết giao với những người như vậy, như thầy và bạn. Đặc biệt, sẽ không tốt nếu giao thiệp với những người như vậy trong khi đang hành thiền. Người ta phải tránh xa họ càng nhiều càng tốt. Nếu ta đi lại với những người như vậy, ta sẽ giống như họ. Ta sẽ không thực hành thiền kỹ lưỡng. Và tâm định của ta sẽ bị phá hủy. Do đó, hãy tránh những người có tâm phân tán. Why do we need associate with people who are calm and have attained concentration? There are also people who are calm, having attained concentration. Associate with such people. If people who are practicing meditation imitate such people, the concentration tends to arise.
Tại sao chúng ta cần kết giao với những người bình tĩnh và có tâm định? Cũng có những người bình tĩnh có tâm định. Hãy liên kết với những người như vậy. Nếu những ai đang thực hành bắt chước những người như vậy, tâm định của họ có xu hướng phát sinh. If one has not attained jhana vimokkha, what must one reflect on? Reflecting on jhana vimokkha is also a cause for the arising of concentration. The commentary on the Satipatthana Sutta includes this, but it is not expanded upon in the commentary. Even if it is not included, Sayadaw must discuss it. If one has jhana vimokkha, there is nothing special to say. If one has it, if one contemplates the Dhamma in oneself, then concentration will arise. Now, however, if one has not attained it, only by reflecting on it will it arise. Although one has not attained it, if one also reflects on the qualities of jhana vimokkha that others have attained before, the mental desire to practice so that jhana vimokkha arises will increase. Nếu ta chưa đạt được jhana vimokkha, ta phải suy ngẫm về điều gì? Suy ngẫm về jhana vimokkha cũng là một nguyên nhân để định phát sinh. Chú giải về bài kinh Satipatthana có nói đến điều này, nhưng không được giải thích chi tiết. Tuy chú giải không giải thích, nhưng Ngài Mahasi có giải thích như sau. Nếu ta có jhana vimokkha, thì không có gì đặc biệt để nói thêm. Tuy nhiên, dù ta chưa đạt được nó, ta có thể suy ngẫm về nó sẽ phát sinh. Mặc dù ta chưa đạt được điều đó, nhưng nếu ta suy ngẫm về jhana vimokkha mà người khác đã đạt được, thì sự ham muốn hành thiền sẽ tăng lên, và nhờ đó jhana vimokkha có thể sanh khởi. Due to the time constraint, I will stop Dhamma talk here. Before we conclude this Dhamma talk, let us recite again three things that are especially noteworthy from Sayadaw, which were given in the beginning. Vì thời gian có hạn, nên sư xin ngừng ở đây. Trước khi chấm dứt, chúng ta hãy cùng đọc lại lần nữa 3 điều đáng ghi nhận dựa trên các bài giảng của Ngài Mahasi Sayadaw mà sư đã nói lúc ban đầu. Number one, the 8 objects of Samvega, spiritual agency, are birth, jati, aging, jara, illness, vyadi, death, marana. Next, there are the sufferings in the lower realms, abhaya, dukkha, suffering in past lives, atite, vata, mulaka, dukkha, suffering in future lives, anagati, vata, mulaka, dukkha, suffering in the search for food, ahara, pariyesada, dukkha. After contemplating on these 8, Samvega, spiritual agency, must arise. Thứ nhất, 8 đề mục của Samvega, cảm giác cấp bách là sanh, jati, già, jara, bệnh, vyadi, chết, marana, đau khổ trong các cõi thấp, apaya dukkha, đau khổ trong tiền kiếp, atite vata mulaka dukkha, đau khổ trong các kiếp tới, anagate vata mulaka dukkha,
đau khổ đi kiếm ăn, ahara pariyesana dukkha. Sau khi quán về 8 đề mục này, samvega, cảm giác cấp bách sẽ sanh khởi. Number 2, in the beginning of practice, one has to make a little bit of effort. During the later part, the practice goes on by its own momentum. It is very good, very balanced. When the faculties are balanced, one should not do anything, but just observe regularly as usual. If one makes more effort, one's meditation will be ruined. Thứ hai, khi mới bắt đầu hành thiền, ta phải có một ít cố gắng. Về sau, việc luyện tập diễn ra theo đà của chính nó rất tốt, rất cân bằng. Khi các căn được cân bằng, ta không nên làm gì cả, mà chỉ cần quan sát thường xuyên như bình thường. Nếu ta nỗ lực nhiều hơn, việc thiền tập của ta sẽ bị hủy hoại. Number 3, one must search for everything, lead by the search for nutrition. In every existence, one must search for food. In the present human existence, since the time of birth, our parents feed us with milk. If there was no one to feed us, we would die. When we are older, we have to search and feed ourselves. Some have difficulties in searching for food. They have to make effort to search in forests, in mountains, facing snakes and scorpions at the risk of their lives. Is it not only in this existence? If one reflects that one has to search in this way in every existence, it is quite frightful. Thứ ba, ta phải tìm kiếm mọi thứ, bắt đầu bằng việc tìm kiếm miếng ăn. Trong mọi kiếp sống, ta phải tìm kiếm miếng ăn. Trong kiếp người hiện nay, từ lúc sinh ra, cha mẹ ta đã nuôi ta bằng sữa. Nếu không có ai cho ta ăn, chúng ta sẽ chết. Khi chúng ta lớn hơn, chúng ta phải tự tìm kiếm và nuôi sống bản thân. Một số người gặp khó khăn trong việc tìm kiếm miếng ăn. Họ phải nỗ lực kiếm miếng ăn trong rừng núi, đối mặt với rắn và bọ cạp, nguy hiểm đến tính mạng. Phải chăng chỉ như vậy trong kiếp này? Nếu ta suy nghĩ kỹ, ta thấy rằng mình phải tìm kiếm như vậy trong mọi kiếp. Điều này thật đáng sợ. May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nibbana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. Mong cho tất cả quý thiền sinh được hạnh phúc, khỏe mạnh, thoát khỏi tất cả mọi đau khổ, bệnh tật và nhanh chóng chứng ngộ Niết Bàn. Sadhu, sadhu, sadhu. After we listen to the Dhamma talk today, and by keeping our precept, let us share our merits that we are already accumulated today to all beings. Let us recite together. Bây giờ sau khi mà chúng ta đã nghe bài pháp thoại và chúng ta đã giữ giới, chúng ta hãy chia phước báu mà chúng ta vừa mới gặt hái được với tất cả các chúng sinh. Bây giờ chúng ta hãy đọc chung với nhau cái bài chia phước báu này. Idang me punyang
sawakaya vahang hotu. Idang me punyang nibbanasa pacayo hotu. Imang no punya bhagang sabasatanang dhema sabe satta sukhita bhavantu. Sadhu, sadhu, sadhu. Next month, Dhamma talk will occur on the 18th of December 2022. Buổi phát thoại cho tháng sau sẽ được diễn ra vào ngày 18 tháng 12 năm 2022, lúc 9 giờ sáng giờ Việt Nam hay 7 giờ chiều giờ California.